Có một nơi trên cõi trần, nơi bầu trời không xanh, đất đai không còn sự sống, và gió mang theo mùi tử khí. Một vương quốc được xây dựng trên núi xương người, sông máu tươi và nỗi kinh hoàng vô tận. Đây không phải là một truyền thuyết xa xăm, mà là Sư Đà Lĩnh lò mổ của nhân gian, nơi mà ngay cả vị Tề Thiên Đại Thánh lừng danh cũng phải run sợ và cầu viện chư Phật. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Epic Lore. Hôm nay, chúng ta sẽ dấn thân vào một trong những chương đen tối và ám ảnh nhất của Tây Du Ký. Một nơi ranh giới giữa cái ác và nguồn gốc thần thánh bị xóa nhòa. Một thử thách không chỉ đo lường sức mạnh, mà còn là bản chất của sự tồn tại. Hãy tưởng tượng một vùng đất trải dài non dặm, nơi mỗi ngọn núi là một gò xương trắng, mỗi thung lũng là một hố chôn chung. Dãy núi Sư Đà Lĩnh, rộng mênh mông 500 dặm, bị bao phủ bởi yêu khí dày đặc, đen kịt như mực tàu, khiến ánh mặt trời cũng phải lùi bước, chỉ còn lại thứ ánh sáng mờ ảo, lạnh lẽo tựa cõi âm. Từng thớ đất cằn cỗi, khô khốc, không mọc nổi một cọng cỏ xanh tươi. Chỉ còn những thân cây khô trụi, vặn vẹo như ngón tay gầy guộc của tử thần vươn lên từ lòng đất. Không một tiếng chim hót, không một tiếng suối reo trong trẻo, chỉ có tiếng gió rít qua khe đá, mang theo âm hưởng của những tiếng khóc than vọng từ quá khứ, hòa cùng mùi tử khí nồng nặc đến ghê người. Trên khắp những con đường mòn, dưới chân những vách đá dựng đứng, không khó để bắt gặp những đống xương trắng phau chất chồng, những vệt máu đá khô cứng in hẳn trên đá lạnh, và cả những mảnh vải rách dưới, còn vương lại hơi ấm mỏng manh của những sinh mạng đã bị tước đoạt tàn bạo. Đây không phải cảnh tượng của một chiến trường sau trận đánh lớn, đây là hiện thực kinh hoàng của một lò mổ khổng lồ, hoạt động không ngừng nghỉ ngày đêm. Hàng vạn tiểu yêu, với ánh mắt khát máu và nanh vuốt sắc nhọn, tuần tra không mệt mỏi khắp nơi, biến mỗi bước chân của bất kỳ lữ khách nào lỡ đặt chân đến thành một bước tiến gần hơn đến vực thẳm diệt vong. Với mình, điều thực sự ám ảnh về Sư Đà Lĩnh không chỉ nằm ở số lượng yêu quái khổng lồ. Nó nằm ở cách chúng đã biến một vùng đất rộng lớn thành một thực thể sống của nỗi kinh hoàng. Một địa giới mà mọi dấu hiệu của sự sống và văn minh đã bị xóa sổ hoàn toàn, chỉ còn lại sự thống trị tuyệt đối của bạo lực và bản năng nguyên thủy. Đây là sự biến chất đến tận cùng, không chỉ của sinh vật mà của cả một miền đất. Nếu Sư Đà Lĩnh là cánh cổng dẫn vào địa ngục, thì Sư Đà Động chính là trung tâm của nó. Một hầm mộ sống được chạm khắc sâu vào lòng núi, ẩn chứa sự kinh hoàng tột độ. Bên trong hang động khổng lồ này, ánh sáng leo lét từ những ngọn đuốc chỉ càng làm nổi bật lên những bức tường nhuốm máu đá khô quánh, những chồng xương người cao ngút đến tận trần đá lạnh lẽo. Mùi tanh nồng nặc của thịt tươi xộc thẳng vào khứu giác, như một cái tát vào mọi giác quan của kẻ lỡ bước. Đây không phải hang ổ đơn thuần của lũ yêu quái kém cỏi, mà là một mê cung rộng lớn, phức tạp, được tổ chức tinh vi như một tòa thành ngầm của bạo chúa. Vô số phòng ban được phân chia rõ ràng, từ khu vực giam giữ chật ních nạn nhân đang run rẩy chờ đợi số phận, đến những kho thịt khổng lồ, nơi những phần thân thể người bị xử lý và bảo quản một cách lạnh lùng. Tại nơi đây, con người không phải là khách lữ hành lạc lối, cũng không phải là tù binh chờ ngày được chuộc. Họ là nguyên liệu sống cho những bữa tiệc man dợ của các ma vương. Hàng trăm tiểu yêu, với những chiếc dao mổ sáng loáng và vạc dầu sôi sùng sục, đang thoăn thoắt biến hàng ngàn, hàng vạn nạn nhân xấu số thành những món ăn ghê rợn. Thịt tươi treo lủng lẳng trên móc sắt, những nồi canh sôi sục nghi ngút khói, tất cả được chuẩn bị một cách chuyên nghiệp, lạnh lùng và đầy tính toán. Mỗi tiếng dao lọc xương, mỗi tiếng lửa reo dưới vạc dầu sôi sùng sục đều là khúc ca bi thảm cho sự tồn vong của nhân loại, một bản nhạc nền kinh hoàng cho vương quốc của cái chết. Sự tàn sát này không chỉ phục vụ cơn đói khát bản năng, nó là biểu tượng trần trụi nhất cho quyền lực tuyệt đối, cho sự thống trị không lay chuyển của một quân đoàn yêu quái hùng hậu, được xây dựng trên nỗi sợ hãi và thịt xương của nhân loại. Và đây mới là điều khiến mình rùng mình nhất khi nghiên cứu về Sư Đà Động. Nỗi ám ảnh sâu sắc không chỉ dừng lại ở việc yêu quái ăn thịt người, mà ở cách chúng biến hành động man dợ đó thành một nghiệp vụ, một phần không thể thiếu của cả một guồng máy thống trị tàn độc. Đó không đơn thuần là bản năng hoang dã, sự đói khát nguyên thủy, mà là sự tha hóa có hệ thống, một sự biến chất đến tận cùng của sinh vật, biến nỗi kinh hoàng thành một phong cách sống, một tuyên ngôn về quyền lực tuyệt đối. Vương quốc kinh hoàng này không thể thiếu những kẻ thống trị tương xứng. Ba ma vương của Sư Đà Lĩnh là hiện thân của bạo chúa, nhưng điều đáng sợ hơn cả chính là nguồn gốc bí ẩn của chúng, ẩn khuất từ những cõi linh thiêng cao nhất. Kẻ đầu tiên, xưng là Thanh Sư Tinh, vốn là con sư tử xanh, vật cưỡi dũng mãnh của văn thù Bồ Tát trên cõi Tây Thiên. Tương truyền, vì một sơ suất nhỏ, Ngài được thả xuống trần gian, mang theo sức mạnh kinh thiên động địa, nghiễm nhiên trở thành đại ca danh nghĩa, dương oai diễu võ, thiết lập trật tự của riêng mình. Với sức mạnh thể chất cuồng bạo, cùng đao pháp tinh xảo đủ sức chém nát núi non. Ngài có thể hóa thân thành một cự nhân khổng lồ,
há miệng nuốt chửng cả ngàn người chỉ trong một hơi thở. Tiếng gầm của ngài uy chấn cả sư Đà Lĩnh, khiến ngay cả Tôn Ngộ Không cũng phải lạnh gáy mà tháo chạy. Kẻ thứ hai, danh xưng Bạch Tượng Tinh, là con voi trắng oai vệ, vốn là vật cưỡi của Phổ Hiền Bồ Tát. Cũng vì lý do tương tự mà vị thần thú này được gửi xuống trần. Bạch Tượng sở hữu chiếc vòi dài tựa dao long, mềm mại mà ẩn chứa sức mạnh trời giáng. Nó không chỉ cuốn lấy và ném Tôn Ngộ Không đi xa hàng ngàn dặm, khiến vị Tề Thiên Đại Thánh không kịp trở tay, mà còn sở hữu sức chịu đựng và khả năng chiến đấu bền bỉ đáng kinh ngạc, tựa như một bức tường thành vững chãi trong mọi cuộc giao tranh. Và kẻ cuối cùng, cũng là kẻ nguy hiểm nhất, kẻ mưu mô đứng sau mọi sự tàn ác, chính là Đại Bằng Kim Xí Điểu. Hậu duệ trực hệ của Khổng Tước Đại Minh Vương, cháu ruột của Phật Tổ Như Lai, Đại Bằng mang trong mình một tốc độ kinh hoàng 9 vạn dặm chỉ trong một chớp mắt, nhanh hơn cả cân đầu vân gấp đôi. Ngài không chỉ là một chiến binh vĩ đại với phương thiên hỏa kích trên tay, mà còn là một bậc thầy về mưu mẹo và xảo quyệt. Chính Đại Bằng đã tự xưng là Phật, biến con người thành thức ăn, thách thức mọi trật tự thiên đình, và giăng bẫy Ngộ Không vào những tình huống hiểm nghèo nhất. Sự kết hợp giữa sức mạnh cuồng bạo của Thanh Sư, sự bền bỉ của Bạch Tượng và tốc độ cùng trí tuệ của Đại Bằng đã tạo nên một bức tường phòng thủ và tấn công gần như bất khả xâm phạm. Chúng không chỉ là ba cá thể mạnh mẽ, mà là một cỗ máy chiến tranh hoàn hảo, mỗi kẻ bổ trợ cho khuyết điểm của kẻ kia, biến sư Đà Lĩnh thành một pháo đài bất khả xâm phạm đối với bất kỳ kẻ phàm tục hay thần tiên nào dám mạo phạm. Điều này khiến mình phải suy ngẫm, liệu sức mạnh to lớn, dù có nguồn gốc cao quý đến đâu, có thể được kiểm soát vĩnh viễn, hay luôn tiềm ẩn nguy cơ sa ngã, biến người sở hữu nó thành một kẻ săn mồi tàn độc nhất. Với sự tự tin lừng lẫy và kinh nghiệm hàng trăm trận mạc, Tôn Ngộ Không, vị Tề Thiên Đại Thánh lừng danh, một mình dấn thân vào vùng đất chết sư Đà Lĩnh. Ngài, vốn quen với việc đơn độc phá giải mọi hiểm nguy, bước đi giữa cảnh hoang tàn, xương cốt chất chồng. Ban đầu, Ngài vẫn giữ trong lòng chút kiêu ngạo, cho rằng dù yêu quái có đông, có mạnh đến mấy, cũng khó lòng thoát khỏi sự trừng phạt của gậy như ý và phép thuật biến hóa. Nhưng sự ngạo mạn ấy, các bạn ạ, nhanh chóng bị dập tắt bởi một đòn phủ đầu không ngờ. Ngộ Không đã bị lừa, với mưu mẹo thâm độc, các ma vương giăng bẫy, kéo Ngài vào tận trung tâm quyền lực của chúng sư Đà Động. Tại đó, thay vì vài tên yêu quái lẻ tẻ, Tôn Ngộ Không đối mặt với một quân đoàn thực sự, hàng vạn tiểu yêu nhe nanh múa vuốt, gầm gừ dữ tợn, cùng với ba kẻ thống trị tàn bạo đang ngồi chém trệ trên ngai vàng của tội ác. Cuộc chiến diễn ra không cân sức, dù có thần thông quảng đại, sở hữu sức mạnh lay chuyển đất trời, nhưng một mình Tôn Ngộ Không không thể chống lại sự phối hợp hoàn hảo và quyền năng khủng khiếp của Tam Ma Vương. Thanh Sư Tinh với đao pháp uy vũ và khả năng biến hình khổng lồ, Bạch Tượng Tinh với chiếc vòi thần thông quật đổ trời đất, và đặc biệt là Đại Bằng Kim Xí Điểu với tốc độ xé gió, vượt xa cả cân đầu vân của Ngài. Sức mạnh của Ngộ Không bị áp đảo, tốc độ bị vượt mặt. Ngài bị vây hãm, bị đánh bật, rơi vào tình thế hiểm nghèo chưa từng có kể từ Ngũ Hành Sơn. Đỉnh điểm của nỗi kinh hoàng là khi Ngài bị nhốt vào bình âm dương, một bảo bối cổ xưa với sức mạnh hủy diệt ghê gớm. Nó không chỉ là một chiếc bình, mà là một cỗ máy luyện hóa, có khả năng nung chảy thần thánh lẫn yêu ma thành tro bụi chỉ trong chớp mắt. Từ bên trong chiếc bình tối tăm ấy, Tôn Ngộ Không đã trải qua những giây phút kinh hoàng tột độ, cảm nhận sự sống đang dần bị nung chảy. Cái nóng khủng khiếp nung đốt thân xác, khói lửa xông lên khiến thần trí Ngài gần như tan rã, gân cốt rã rời. Sinh mạng, vốn bất tử, bỗng chốc chỉ còn là một sợi chỉ mỏng manh, có thể đứt bất cứ lúc nào trong biển lửa địa ngục. Bằng trí tuệ và sự liều lĩnh đến cùng cực, Ngộ Không đã thoát thân được trong gang tấc, nhưng vết sẹo của nỗi sợ hãi tột cùng đã hằn sâu trong tâm trí Ngài. Chính khoảnh khắc đối mặt với cái chết cận kề trong bình âm dương, và sự bất lực tột độ trước sức mạnh liên minh của Tam Ma Vương, đã khiến Tề Thiên Đại Thánh đưa ra một quyết định hiếm thấy, cầu cứu chư Phật. Ngài, người từng đại náo thiên cung, người chưa từng cúi đầu trước bất kỳ ai, giờ đây phải nhận ra rằng có những thử thách không thể đơn độc vượt qua. Khoảnh khắc vị thần hầu kiêu hùng ấy buộc phải bỏ chạy và cầu viện, không chỉ là một sự kiện đơn thuần. Nó là một minh chứng hùng hồn về giới hạn của sức mạnh cá nhân, dù cho quyền năng ấy có vĩ đại đến đâu. Tôn Ngộ Không, vị thần hầu kiêu ngạo lừng danh, đã nếm trải sự bất lực tột cùng tại sư Đà Lĩnh. Sau khi thoát khỏi bình âm dương trong gang tấc, nhận thấy không thể đơn độc đối phó với liên minh ba ma vương đầy xảo quyệt và quyền năng, Ngài đã không ngần ngại tìm đến thiên đình, nơi cõi trời cao thẳm, cầu viện chư thần. Nhưng ngay cả Ngọc Hoàng Đại Đế và quần thần cũng phải lắc đầu ngán ngẩm, bởi đây là kiếp nạn đã được an bài, và bản thân họ cũng không thể can thiệp trực tiếp vào số mệnh thỉnh kinh. Sự thất vọng dâng trào, Ngộ Không nhận ra rằng,
chỉ có một nơi duy nhất có thể hóa giải ác mộng này, Linh Sơn, nơi Phật tổ Như Lai ngự trị. Bằng cân đầu vân nhanh như chớp, Tề Thiên Đại Thánh đã vượt ngàn dặm mây khói, mang theo nỗi lo lắng và hy vọng cuối cùng đến trước tòa sen của Đức Phật. Tại đó, sự thật kinh hoàng về nguồn gốc của Tam Ma Vương mới được hé lộ. Khi mọi nỗ lực của Tôn Ngộ Không đều thất bại, khi ánh sáng hy vọng gần như vụt tắt, thì chư Phật và Bồ Tát đã giáng lâm. Văn Thù Bồ Tát và Phổ Hiền Bồ Tát, hai vị Đại Bồ Tát uy nghi, đã xuất hiện, và sự giáng lâm của họ mang theo một lời giải thích chấn động. Thanh Sư Tinh và Bạch Tượng Tinh, hai kẻ đã gieo rắc nỗi kinh hoàng khắp Sư Đà Lĩnh, thực chất chính là vật cưới của hai ngài. Bởi một sơ suất nhỏ, hoặc có lẽ là một sự sắp đặt ẩn chứa thâm ý sâu xa, chúng đã xuống trần để tạo nên một trong 81 kiếp nạn định mệnh cho thầy trò Đường Tăng, thử thách lòng kiên định và đức tin trên con đường Tây Du. Tuy nhiên, kẻ thù ác nguy hiểm nhất, kẻ đã thực sự cầm đầu vương quốc tàn bạo này, Đại Bằng Kim Sĩ Điểu, lại có một lai lịch còn phức tạp và cao quý hơn nhiều. Phật tổ Như Lai, với pháp tướng trang nghiêm và hào quang rực rỡ, đã đích thân giải thích. Đại Bằng không ai khác chính là cháu ruột của ngài, em trai của Khổng Tước Đại Minh Vương. Vị Khổng Tước từng nuốt chửng Phật tổ và được ngài phong làm Phật mẫu, một sự kiện minh chứng cho lòng từ bi vô hạn của chư Phật. Với mối quan hệ huyết thống sâu sắc này, việc thu phục Đại Bằng không thể dùng vũ lực thông thường. Phật tổ không dùng bạo lực, mà dùng đại pháp của mình, biến hóa thành một cái lưỡi gà trên đỉnh núi, hoặc có truyền thuyết kể rằng ngài đã phô diễn pháp tướng kim thân uy nghiêm đến mức Đại Bằng bị chấn động tâm trí. Bằng thần thông vô biên, ngài đã không cho Đại Bằng, kẻ tự xưng là chúa tể, một cơ hội nào để chống cự, khiến nó phải cam chịu quy phục, cánh vàng khép lại, cúi đầu trước quyền năng tối thượng. Thanh Sư và Bạch Tượng trở về vị trí vật cưới của hai vị Bồ Tát, trong khi Đại Bằng Kim Sĩ Điểu, sau khi nhận ra bản chất của sự giải thoát, cũng đã quy y Phật môn, trở thành một hộ pháp của Linh Sơn, từ bỏ cuộc sống săn mồi và tàn bạo. Sự can thiệp của Phật tổ không chỉ đơn thuần là giải pháp cho kiếp nạn mà còn là một minh chứng hùng hồn về trật tự vũ trụ. Nó cho thấy rằng ngay cả những thế lực tà ác nhất, tưởng chừng như vô thiên vô pháp, cũng nằm trong sự kiểm soát của quy luật nhân quả, của những sắp đặt từ cõi cao. Dù đã bị dẹp yên, nhưng bóng ma của Sư Đà Lĩnh sẽ mãi mãi ám ảnh trong ký ức của những ai từng lắng nghe câu chuyện này. Nó không chỉ là một địa điểm trên hành trình thỉnh kinh, mà là một biểu tượng vĩnh cửu, biểu tượng của sự tăm tối sâu thẳm nhất trong tâm hồn, của sự sa ngã kinh hoàng của quyền năng, và của những thế lực tàn bạo mà ngay cả người anh hùng vĩ đại nhất như Tôn Ngộ Không cũng không thể đối phó một mình. Đây là kiếp nạn đỉnh điểm của sự tàn ác, một lò mổ thực sự của nhân gian, nơi sự sống con người bị coi rẻ hơn cỏ rác, để lại dấu ấn kinh hoàng không thể phai mờ trong tâm trí Tam Tạng và các đồ đệ. Nó với bảy mối liên hệ phức tạp, đầy rẫy mâu thuẫn giữa thần thánh và yêu ma, giữa thiện và ác trong cõi thần thoại. Sư Đà Lĩnh để lại một di sản không chỉ là những ngọn núi xương trắng hay dòng sông máu, mà ở thông điệp nó gửi gắm về bản chất của quyền năng và trách nhiệm. Một trải nghiệm về bóng tối, sự sợ hãi, và cả hy vọng khi đối diện với những thế lực tưởng chừng không thể khuất phục. Vương quốc yêu quái Sư Đà Lĩnh, lò mổ người và thây xác chất đống, cuối cùng đã sụp đổ. Nhưng câu chuyện về nó sẽ còn vang vọng mãi, như một hồi ức rợn người về một kiếp nạn định mệnh, nơi sự thiện lương bị thử thách đến tận cùng và quyền năng tối thượng phải đích thân ra tay. Nó là một vết sẹo hằn sâu trong hành trình thỉnh kinh, một minh chứng cho rằng ngay cả trong những câu chuyện thần thoại, cái ác cũng có thể đạt đến đỉnh điểm kinh hoàng nhất. Các bạn nghĩ sao về vương quốc yêu quái này? Đâu là khoảnh khắc ám ảnh nhất với các bạn? Hãy chia sẻ suy nghĩ của mình dưới phần bình luận. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh Epic Lore để không bỏ lỡ những câu chuyện sử thi tiếp theo nhé. Nếu cảm thấy hay, hãy cho Epic Lore một like, share và subscribe nhé. Hẹn gặp các bạn ở video tiếp theo.